안녕하세요. 저는 Minh Thảo Dita, 저는 Bettina 사람입니다. Hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn đến cho mọi người một món kem mà người Hàn rất là thích. Ở cái món kem này khi ăn sẽ kết hợp cùng với cà phê. Chính vì vậy hôm nay chúng ta có kem này. Cái này là cà phê. Cái cà phê này đây. Cái gói cà phê này thì là cà phê của Hàn và cái loại cà phê này nó khá là nhạt, giống như là loại Americano nó không có đậm đặc giống như là cà phê của Việt Nam mình. Bây giờ mình sẽ xé cái lớp vỏ này ra. Mình sẽ xayô. Ở đây mọi người có nhìn thấy không? Ở đây người ta có nói là cái loại kem này làm như thế nào ăn sẽ ngon hơn. Thì trong hình này thì người ta có ăn kèm với cả cái này là một cái bánh tổ ong. Ăn kèm với bánh tổ ong cũng rất là ngon nè. Người ta hướng dẫn cho mình ăn theo cái kiểu này sẽ ngon hơn. Okay. Đây, kem trắng nõn nè. Mình sẽ quét cái lớp chính giữa của kem này. Nó giống như là kem vani của Việt Nam mình ấy. Điều là nó béo không? Đây. Sau khi mình đã quét một cái lỗ tròn như thế này, thì mình sẽ cho một gói cà phê vào. Tiếp theo đó thì mình sẽ cho nước nóng vào luôn. Mình sẽ cho nước nóng vào. Đây, cà phê. Mình sẽ khuấy đều nó lên. Tiếp theo là sẽ đổ vào trong kem này. Bây giờ mình sẽ bắt đầu chiết. Ở cái món kem này nếu như mà ăn không có cà phê thì nó rất là giống như là kem vani của Việt Nam mình. Nhưng mà khi mình đổ cái cà phê vào thì cái độ ngọt của cái kem này nó sẽ tăng hơn này. Ngoài ra thì cái mùi cà phê này giúp cho cái thị giác của mình kích thích hơn. Và mình thấy cái món kem này nó khá là giống món gọi là món gì ta? Ở quê mình thì có món kem ly. Thì kem này, sau đó người ta sẽ bỏ một ít sô-cô-la vào, rưới một ít sốt sô-cô-la này, rồi một ít cà phê, một ít đậu phộng vào nữa. Thì nó khá là giống cái món kem đó gọi là kem ly. Ở Sài Gòn hay được gọi là kem cà phê. Cái món này cũng khá là giống như vậy. Nhưng mà có điều là cái cà phê nó rất là thơm và nó làm cho cái miệng của mình nó kiểu giống như là cứ muốn ăn liên tục về cái món kem này. Sau khi đã trải nghiệm xong cái món kem này, mình cảm giác đây là một cái món kem mà mình rất là thích luôn, và một cái cách ăn rất là sáng tạo nữa. Cảm ơn mọi người đã xem hết cái video này của mình nhé. Nhớ cái video, mình sẽ kêu video.